2,2 nghìn tỷ baht, một con số khổng lồ mà Việt Nam sẵn sàng chi ra cho tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam. Trong khi nhiều quốc gia Đông Nam Á vẫn đang bàn bạc, còn đang tranh luận về vốn và lợi ích, thì Việt Nam lại chọn cách hành động. Điều đó khiến truyền thông Thái Lan phải chú ý. Một kênh tin tức kinh tế nổi tiếng, Long Tu-mun với hơn 700.000 người theo dõi, đã đăng tải một video dài, phân tích chi tiết dự án đường sắt cao tốc của Việt Nam, gọi đây là canh bạc có thể thay đổi vận mệnh đất nước. Hôm nay, kênh Thành Yêu Nước mời bạn cùng lắng nghe, không chỉ là câu chuyện của người Thái nhìn về Việt Nam, mà còn là cách mà thế giới đang dõi theo một quốc gia đang từng ngày vươn lên mạnh mẽ. Kênh Long Tu-mun bắt đầu video của họ bằng một câu hỏi rất thú vị. Tại sao Việt Nam lại dám đặt cược 2,2 nghìn tỷ baht vào một tuyến đường sắt cao tốc dài hơn 1.500 km? Theo họ, đây không chỉ là một dự án giao thông, mà là một quyết định mang tầm chiến lược quốc gia, có thể thay đổi cả cấu trúc kinh tế Việt Nam trong nhiều thập kỷ tới. Nếu mở bản đồ Google Maps, bạn sẽ thấy Việt Nam là dải đất hình chữ S trải dài từ Bắc xuống Nam. Tuyến đường sắt cao tốc được quy hoạch chạy dọc xuyên suốt đất nước từ Hà Nội, trung tâm chính trị, đến thành phố Hồ Chí Minh, trung tâm kinh tế lớn nhất. Tổng chiều dài tuyến là 1.545 km, đi qua 20 tỉnh, thành và 23 nhà ga. Tổng mức đầu tư dự kiến lên tới 68 tỷ USD, tương đương hơn 2,2 nghìn tỷ baht của Thái Lan. Đơn vị đề xuất là Vinspeed, một công ty con mới thành lập của Vingroup, tập đoàn tư nhân lớn nhất Việt Nam, do tỷ phú Phạm Nhật Vượng sáng lập. Theo kế hoạch 20% vốn sẽ là vốn tự có của doanh nghiệp và 80% là vốn vay từ chính phủ với lãi suất ưu đãi 0%. Dự án dự kiến khởi công cuối năm nay và hoàn thành vào năm 2030. Khi tuyến đường hoàn thành, thời gian di chuyển từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh sẽ giảm từ 30 tiếng xuống chỉ còn 5 tiếng, nhanh gấp 6 lần hiện nay. Điều đó đồng nghĩa với việc một chuyến công tác Bắc Nam có thể diễn ra trong cùng một ngày. Vận chuyển hàng hóa tươi sống, hàng điện tử, dược phẩm sẽ nhanh chóng và ổn định hơn. Và quan trọng hơn hết, một Việt Nam gắn kết hơn về không gian và cơ hội phát triển. Chính phủ Việt Nam kỳ vọng rằng, khi đi vào hoạt động, GDP quốc gia có thể tăng thêm ít nhất 1%, đồng thời tạo ra hiệu ứng mạng lưới network effect, thúc đẩy phát triển du lịch, đô thị, bất động sản và thương mại dọc tuyến đường. Kênh Long Tu-mun cho rằng đây là một cuộc cách mạng về hạ tầng, vì tuyến đường này sẽ nối liền 4 cảng nước sâu lớn nhất của Việt Nam, bao gồm cảng Hải Phòng ở miền Bắc, cảng Đà Nẵng ở miền Trung, cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh và cảng Cái Mép, Vũng Tàu ở miền Nam. 4 đầu mối này sẽ kết nối trực tiếp với đường sắt cao tốc, giúp hàng hóa lưu chuyển nhanh hơn, giảm chi phí logistics và đặc biệt là tăng khả năng cạnh tranh xuất khẩu của Việt Nam trong khu vực ASEAN. Long Tu-mun gọi đây là dự án có thể lật ngược bàn cờ kinh tế khu vực, vì nó không chỉ giúp Việt Nam phát triển nội địa, mà còn tác động đến chuỗi cung ứng quốc tế, đặc biệt trong bối cảnh nhiều tập đoàn đang dịch chuyển nhà máy từ Trung Quốc sang Việt Nam. Để lý giải tầm nhìn của Việt Nam, Long Tu-mun lấy ví dụ từ Nhật Bản, quốc gia đầu tiên trên thế giới sở hữu tuyến đường sắt cao tốc Shinkansen. Tuyến Tokaido Shinkansen, khai trương năm 1964, chỉ dài 553 km, nối Tokyo, Nagoya, Osaka, nhưng đã trở thành huyết mạch kinh tế của Nhật Bản suốt 60 năm qua. 3 thành phố lớn cùng hàng loạt đô thị vệ tinh xung quanh đã biến tuyến đường này thành một hành lang kinh tế khổng lồ, nơi tập trung hơn 68 triệu dân, tương đương một nửa dân số Nhật. Long Tu-mun nhận định, Việt Nam đang muốn tái hiện điều mà Nhật Bản từng làm được. Tuy nhiên, thử thách của Việt Nam lớn hơn gấp nhiều lần. Khoảng 75% diện tích Việt Nam là đồi núi, khiến việc xây dựng tuyến đường cao tốc trở nên vô cùng phức tạp. Phải xây hàng trăm cây cầu, nhiều đường hầm xuyên núi, đòi hỏi công nghệ tiên tiến và chi phí khổng lồ. Việt Nam hiện chưa có công nghệ đường sắt cao tốc riêng, nên sẽ cần hợp tác với Nhật Bản hoặc Trung Quốc, hai quốc gia có kinh nghiệm và công nghệ vượt trội trong lĩnh vực này. Long Tu-mun thẳng thắn cho rằng, đây là một canh bạc lớn, nhưng nếu thành công, Việt Nam có thể rút ngắn khoảng cách phát triển với các nước tiên tiến trong vài thập kỷ tới. Một kênh truyền thông nước ngoài phân tích dự án của Việt Nam bằng sự tôn trọng và tò mò. Họ không nói Việt Nam liều lĩnh, họ nói Việt Nam dũng cảm. Bởi trong khi nhiều nước chọn cách an toàn, Việt Nam lại dám đầu tư cho tương lai. Và điều khiến video của Long Tu-mun trở nên đặc biệt chính là phần bình luận bên dưới, nơi người Thái bày tỏ suy nghĩ thật lòng về Việt Nam. Phía dưới video, hàng nghìn người Thái đã để lại bình luận với đủ cung bậc cảm xúc. Thành Yêu Nước xin trích lại một số bình luận tiêu biểu. Việt Nam có địa hình gần như thẳng từ Bắc xuống Nam, 2 thành phố lớn nằm ở hai đầu. Làm tuyến đường sắt này chắc chắn có lợi, vì người dân cả nước đều có thể sử dụng. Việt Nam làm tuyến này thế nào cũng đáng, vì chỉ một đường thôi đã bao phủ gần như toàn quốc. Giờ cái gì cũng phải đem ra so với Việt Nam, họ đã vượt Thái Lan rồi. Việt Nam phát triển nhanh đến mức thật sự khiến người ta ghen tị. Nhìn lại Thái Lan thì toàn vay tiền rồi đem đi chia, tham nhũng, ưu tiên lợi ích cá nhân, còn khi điều hành thì chỉ biết cãi nhau. Người Việt thông minh, không như người Thái. Nhiều người ở Thái nói không cần tàu cao tốc chỉ vì họ chẳng có tiền mua vé. Thái Lan ơi, đừng mãi tự tin rằng mình hơn người khác. Malaysia đã vượt xa, Việt Nam đang đuổi sát phía sau, còn Singapore thì ở một tầm khác rồi.
Hàn Quốc và Đài Loan từng nghèo hơn Thái, mà giờ đã bỏ xa, còn Thái Lan thì vẫn đang loay hoay với dự án tàu vay từ Trung Quốc. Việt Nam phát triển nhanh vì họ không có kiểu người thích drama, cái gì cũng phản đối như ở Thái Lan. Ước gì tàu cao tốc Thái Lan có thể nối qua Lào sang Việt Nam, chắc chắn sẽ trở thành tuyến du lịch đỉnh nhất khu vực. Họ dự kiến làm 5 năm là xong, còn Thái Lan thì sao? Thử xem ai hoàn thành trước. Việt Nam đang phát triển nhảy vọt từng ngày. Việt Nam đang tăng trưởng mạnh, đầu tư hạ tầng sớm là cực kỳ đúng, mà họ lại tự làm được, thật đáng khâm phục. Còn Thái Lan thì cứ chậm chạp, chính trị tham nhũng, dân còn nghèo, chỉ chờ dự án phát tiền rồi đi bán phiếu bầu. Nhưng nếu không tính toán kỹ, rồi cũng sẽ chôn tiền trong đường ray như Indonesia thôi. Việt Nam chỉ có một cơ hội, nên họ phải đặt cược tất cả để vượt qua bẫy thu nhập trung bình. Nếu thất bại thì sẽ giống Thái Lan mắc kẹt mãi. Nhưng họ có khả năng thành công cao hơn, vì họ ổn định hơn chúng ta. Còn Thái Lan, nếu không bị đảo chính liên miên, thì đã làm được điều đó từ 10 đến 15 năm trước. Giờ thì quá muộn rồi, dân thì già, trẻ thì ít, đất nước mải tranh giành quyền lực mà quên mất tương lai con cháu. Dưới phần bình luận, có thể thấy người Thái chia làm hai luồng rõ rệt. Một bên ngưỡng mộ và khâm phục Việt Nam, coi đây là ví dụ điển hình của tầm nhìn và hành động. Bên còn lại vừa lo ngại, vừa tự trách đất nước mình, cho rằng Thái Lan đang bị bỏ lại phía sau vì sự trì trệ và chia rẽ nội bộ. Và dù ở thái cực nào, tất cả đều phải thừa nhận. Việt Nam đang thật sự thay đổi, và thay đổi nhanh hơn bất kỳ ai tưởng. Có lẽ, chưa bao giờ người Thái Lan lại nói về Việt Nam với nhiều cảm xúc như vậy. Giữa bối cảnh ASEAN đang cạnh tranh từng bước phát triển, Việt Nam đang cho thấy sự quyết đoán và tầm nhìn dài hạn. Đường sắt cao tốc không chỉ là phương tiện vận tải, mà là biểu tượng cho một quốc gia đang vươn lên, không chờ đợi phép màu từ ai, mà tự tạo ra phép màu cho mình. Người Việt Nam từng tự làm được ô tô điện, từng xuất khẩu vệ tinh, từng sản xuất chip, và giờ đang mơ tới đường sắt cao tốc xuyên Việt. Mỗi giấc mơ ấy đều mang một ý nghĩa chung, khẳng định vị thế của Việt Nam trong bản đồ phát triển châu Á. Các bạn thân mến, khi truyền thông Thái Lan gọi đây là canh bạc 2,2 triệu tỷ đồng, người Việt Nam hiểu rằng đó không chỉ là tiền bạc, mà là niềm tin vào tương lai của dân tộc. Bởi không có quốc gia nào vươn lên mạnh mẽ mà không dám đi qua những quyết định táo bạo. Và biết đâu 10 năm nữa, khi đoàn tàu đầu tiên lướt qua dải đất hình chữ S, người Thái, người Nhật hay bất kỳ ai trong khu vực đều sẽ phải thừa nhận rằng Việt Nam họ đã làm được. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối video. Hãy ủng hộ kênh Thành Yêu Nước bằng cách like, share và để lại bình luận. Theo bạn, tuyến đường sắt cao tốc này có thể thay đổi tương lai Việt Nam như thế nào?